Hello, xin chào tất cả các con. Hôm nay thì cô và chúng mình lại ôn luyện lại một bài đọc về 4 con vật, đó là lion, tiger, elephant and monkey. Chúng mình cùng dở sách và đọc to với cô nhé. Lion, lion, a lion, a lion. I see a lion. I see a lion. The lion is big. The lion is big. Tiger, tiger, a tiger, a tiger. I see a tiger. I see a tiger. The tiger is big. The tiger is big. All right. And now with another elephant, elephant, an elephant, an elephant. I see an elephant. I see an elephant. The elephant is big. The elephant is big. Đối với mẫu câu cuối cùng này thì các con có thể sử dụng hai cách đọc được. Đầu tiên đó là the elephant. Đọc như bình thường chúng ta đọc là the. Tuy nhiên, ở đây chúng ta còn một cách đọc đó là chữ the đứng trước một nguyên âm bắt đầu bằng chữ E. Thì chúng ta sẽ đọc là the elephant. The elephant is big. Chúng mình có hai cách đọc, chúng mình nhớ nhé. Monkey, monkey, a monkey, a monkey. I see a monkey. I see a monkey. The monkey is big. The monkey is big. All right, it's for today. We are finished with the page 67 and we can say goodbye. See you.